but sometimes it is hard to place the guide pin because that in severe periodontitis there is enough bone to place the guide pin into, and after extraction there's so severe the bleeding. Nhưng mà khi mà đặt cái gai pin và nó sẽ có khó khăn là nhiều khi xương nó đã bị tiêu quá nhiều rồi, hoặc là ở đằng sau máu nó chảy tè le thì rất là khó để mà quan sát. So sometimes we drilled for the guide pin. We can find where I drilled. Thì đôi khi mình phải sửa soạn bộ gai pin đó, thì mình không biết là mình đang vai ở đâu đâu. So what I want to say is that if possible, in immediate cases, in here side we have to place the guide pin for diagnosis, but in immediate cases, it is possible the guide pin is placed is good, but it isn't impossible to guide pin. Generally, the magically small is adapted to see the inclination of the tooth. Thì cái gai pin hay cái quy trình thông thường thì nó luôn một bước mình dùng để chẩn đoán cũng như là hướng dẫn cho cái mũi tiếp theo. Thì khi mà mình đặt những cái trường hợp mà nó quá khó để mình đặt để có thể đặt cái gai pin thì thực ra là mình có thể dùng cái mũi khoan này luôn, vì cái đường kính của mũi khoan ở cái mũi đầu tiên thường rất là nhỏ. Generally, the upper anterior area, the tooth tooth stalk is the inclination than the palatal side. So root is in this direction. Thì cái răng cửa hàm trên thì thường nó sẽ nghiêng, thì cái hướng nó sẽ, cái chân nó sẽ đâu đó tùy vào cái phân đoạn socket. So và cái mặt trong nó cũng dốc như vậy. So we can use the magically small and away from the 2 or 3 millimeter from the apex of the palatal. Mình có thể lấy một cái điểm từ cái chóp của chân răng mình nhổ đó, rồi mình di chuyển về phía cổ cái tới 2 mm. What I want to mention is that tooth inclination, the people extraction is one of the reference from the direction. Tooth inclination, people extraction. Cái hướng của cái chân răng nó sẽ không có trùng với cái hướng mà mình đang sửa soạn đâu. I don't do that procedure, but if you say that just one teeth, if you don't place if you are not place the guide pin, using the magically small and drilling just 2 to 3 millimeter in the bone, and then place the magically, take the CT. It's like the guide pin. Thì khuyên là để có thể đặt cái mũi gai pin số nhỏ nhất vào trước, thì mình dùng cái mũi magic drill mình khoan ở những cái mm đầu tiên 2-3 mm, rồi mình đặt cái gai pin vào đó, mình đi chụp CT kiểm tra lại cái số tiếp theo. Mình có thấy là một cái mũi đó đã xong đấy nó chụp luôn á, sử dụng nó như là cái gai pin chứ không phải là dùng gai pin. Cái gai pin số nhỏ này, cái gai pin số nhỏ đặt vào xong rồi lòng cái mũi khoan nó vào cái gai pin làm khoan sửa soạn. Cái mũi magic drill nó rộng ở trong, nó sẽ lồng được vào cái gai pin. Initial drilling with done with magic drill narrow or magic drill small, 2 to 3 millimeter into the bone, and then place the intraoral side, take the CT. So we can check the direction of the placement. Thì ban đầu mình sẽ dùng cái mũi narrow, cái mũi small, cái mũi nhỏ nhất có thể để mình đặt vào, mình khoan một vài mm đầu tiên, mình kiểm tra bằng công CT, mình coi cái hướng là đúng chưa. Cái này là chỉ một mũi luôn hả ta? Nếu đã có gai pin đâu trượt, nếu đã có cái này là đâu trượt, nếu đã có gai pin thì đâu trượt. Là cái thông thường xác định đúng hướng là anh xài một mũi khoan thôi.
ví dụ như chỗ này nó khó khó đó thì mình xài thêm mấy cái mũi khoan 1.2 nè, hướng trước là 3 mũi tăng mũi tăng mũi mình sẽ nhưng mà nó phải đổi cái góc chứ ta chứ nói thật á là cái hiện tượng drip á nó xảy ra nhiều nhất cái vùng ngăn cửa luôn. Nếu mấy anh chị có làm vùng ngăn cửa mấy chị sẽ thấy là nó mình đang khoan đúng cái hướng vậy đó, nó sẽ nhảy cái mũi khoan ra ngoài nếu mình không đè ra khoan. Không, ý là nó lấy cái mũi nó đục lên mà đục lại thì đó nó ra được. Okay, so yes, the one of the immediate placement in the anterior lateral niches. Ví dụ là trên này nó sao? Okay, the CT scan looks like the bone is not symmetrical and it's very narrow, the basal bone. Narrow, how many mm? I don't know exactly what. It's about 5 to 6 millimeters. But the bone is resolved to the apex. 스가 안 되죠. The preoperative follow, the bone is the severe resorption, but there is no gingival So if you check the reference line or landmark placement depth, if you intercept it is secured, you can place the immediately. Đôi đầu cái trường hợp nó tiêu xu kiện mà níu thì nó không có bị cục, cho nên là mình có thể là tức thì được dùng cái đường níu đó để mà cắn. Okay, the after extraction, medical is the price to the referring to the lowest point of the gingival line. Thì đặt cái phần hốt nó nằm dưới cái đường níu. And the labia bone guard to the distance from the labia gingival to the magic cross margin is over 3 millimeter. Từ cái núm mặt ngoài đó cho tới cái rìa của implant là ít nhất là 3 mm. The reason why I emphasize the 3 millimeter for immediate placement, if the space is over 3 millimeter, the gingival will come up. Cái lý do là nếu như mà cái cách mà mình được 3 mm thì núm tương lai nó mò lên. So especially the upper anterior, we have to place the magical palatally 3 millimeter away from the labia gingival and not to apex, not to perforate the apex by front apex. Trong đặt cái implant là một cái mà không để cái chóp nó lượn ở phía ngoài. So what I mean is that if you are focused on just the palatal side placement, palatal omnited, the apex is operated. Nếu như mình chỉ nhắm từ lật về phía cổ cái thì có thể là nó lộn về phía mặt ngoài. It's placed it's the immediate place, this is the outer bone, grafted outer bone. Ở đây là ghép xương đồng loại phía mặt ngoài. The important thing is the magical should not perforate the apex. Phần trong nó không có nên lũng ra phía mặt ngoài. So two factors are important, especially the upper anterior. The magical should be placed palatally, not perforate the apex. Lật phía cổ cái không lũng về phía mặt ngoài. To diagnose is that if possible, we can place the guide pin and then take the CT. It is impossible. Impossible. We can use the magic drill, like the magic drill lateral and magic drill small. With magic drill small, just drill the 2 to 3 millimeter in the alveolar bone and then take the CT. Then CT scan gives us the direction. Thì nếu như mình không đặt được cái pin thì mình sẽ dùng cái mũi magic drill số nhỏ nhất có thể để mà khoan đánh dấu ở trên xương rồi cái CT. Follow
X-ray. Then the bone is remodeled around the magic pin thread. Sometimes we fix it the magic cup. So some authors suggest that we use some kind of drill like a countersink flare out, the palatal side. So do you suggest the same for the magic cord? Okay, but I want to say is that you don't need to be nervous about the magic cup. The what legs that you choose, like the magic cup 3 or magic cup 4 is different, a bit different. Còn không có cần phải quá e ngại về cái phần cuff, cuff 3 hay 4 này cũng không có khác biệt nhiều lắm. The phrase that don't okay, the important thing is that the drilling depth. In general, the immediate placement case, generally the fiber defect. The fiber means that there are major distal and buckling wall existed. In fiber defect, we can choose generally the cup 3. Thì trong những cái quan trọng đó là cái độ sâu mình khoan sửa soạn nó như thế nào. Thì trong những cái trường hợp mà sang thương còn bổ rách thì mình có thể mình chọn cái cuff 3. And generally the 4 defect, we can choose the cup 3 too. Thì đối với những cái sang thương bổ rách khác thì mình cũng có thể mình chọn cái cuff 3. And 3 wall or 2 wall defect, it means that the severe periodontitis. That case, I generally choose the cup 4. Nếu mà sang thương hay rách ba ốc thì tôi sẽ chọn cuff 4. The cup 5 is very rare in immediate cases, so we don't need to be very sensitive to the choosing of cup. Thì cuff 5 thì cũng hiếm cái nào mà tôi phải sử dụng. Mọi người không có cần phải quá chú ý về cái phần cuff đâu. Because we replaced magical just seeing the marginal gingiva. Thì cái quan trọng là mình sẽ tư duy từ mô mềm. Immediate case is we just replaced the magic post 1 mm submargin. So after healing, during the healing, the soft tissue seal is around here. The bone will be remodeled around the magic thread. So we don't need to be very sensitive about the cuff. Cái cuff nếu như mà nó có ngắn quá thì mình có thể mình đặt sâu hơn rồi mô mềm nó vẫn sẽ bám dính trên cái phần cuff đó thôi. Cái phần này cũng là nó nội dung làm trong xương. Important thing is the drilling depth. If you choose the magic cuff 3, in the immediate case, the 1 mm submerged, so drilling depth is the soft tissue thickness plus the magic pin thread. Drilling depth is always the same in the hip side or the immediate placement side. Khi mình đặt kim ra thức này quan trọng cái độ sâu mình sửa soạn đây nó sẽ bằng cái độ sâu của cái chiều dài của mô mềm cộng với lại cái chiều cao của phần ren. Soft tissue thickness in immediate placement site is the marginal gingiva and to the spontaneous bone remodeling, expected bone remodeling site. So it is the marginal gingiva. It's the soft tissue thickness. Cái độ dày mô mềm nó sẽ xác định từ cái vị trí đường viền đối hiện tại cho tới cái phần láng đến hết phần láng của cuff. If the length is the 4 mm, we can choose the 3 mm magic cuff because the flare is 1 mm so much. Thì nếu như mà cái con số em chọn con 4 thì hoặc là chọn cuff 4 hoặc là chọn cuff 3 cũng được, nhưng mà đặt cái phần post nó âm ở dưới nướu 1 ly. If the distance is 6 mm, then we can choose the cuff 5. Nếu như con số nhận được là 6 thì mình có thể chọn cuff 5. But it's not so important thing. Cũng không phải là We can choose the magic cuff roughly. Mình cũng có thể chọn cái phần magic cuff đó nó cũng tương đối, nó cũng quá chính xác. We don't need to be strict to the choosing the magic cuff. Chú ý về cái chuyện là chọn cái chiều cao thiền là vừa vặn. Because anybody don't choose the magic cuff. In case of the two-sided, choose the 4 magic cuff. 3 to 4.
In case of the magical place with half tube, the people don't choose the magical 5. Chỉ là If nó there is sai. the gingival thickness is 2 millimeter, for example, but any of that is to choose the magical 5. Don't choose. Thì chỉ cần đừng có sai cái mức độ mà lúc cao đáng ra là chọn cấp 2 mà lại gắn cái cấp 5 vào thôi. It's just the one millimeter difference. Khác biệt 1 mm thì không có phải gì quá ghê gớm. So you can choose the magical roughly, just by one. Mình chọn cái chiều cao thấp tương đối là được rồi. Ai hỏi được cái Dạ. Thầy nói thêm. The immediate place model is the maxillary, so you know, but I summarized the CMC and BB technique. Thầy sẽ tóm tắt lại cái thuật so sánh giữa kỹ thuật CNC với BAV. Generally, we recommend the based on the less durable 4 mm or less durable. Lựa chọn cái kỹ thuật đó dựa vào cái phần nền xương còn lại phía bên dưới. Thì nếu như mà cái phần nền xương còn lại bên dưới 4 mm thì chọn CNC, còn trên dày hơn 4 mm thì chọn BAV. When the less durable height is less than 4 mm, we can choose the sinus bone grafting by CMC technique, and more than 4 mm, we can choose the BB technique sinus bump without bone grafting. Thì cái BAV mình sẽ không cần ghép xương. In this case, we use the magic sinus lifter. Kỹ thuật CNC thì mình sẽ cần sử dụng cái mũi gọi là Magic Sinus Lifter. Magic expander. Còn BAV thì mình sẽ dùng cái mũi Magic Expander. The drill you use is the magic drill large. CNC mình sẽ khoan sử dụng cái mũi MDL. It depends on the which diameter we want to choose. Còn cái kỹ thuật BAV mình sẽ lựa chọn Like cái mũi khoan sử dụng nó giống như là tương ứng với cái mũi khoan của cái implant mình đặt vào. The general concept of the CMC technique is the drill with magic drill, 2 mm below the sinus floor. Thì mình sẽ khoan sửa soạn cho tới khi mà cái nền xương còn lại nó còn 2 mm. And apply the magic sinus lifter and elevate the sinus floor as much as we want. Thì sau đó mình sẽ đặt cái Magic Sinus Lifter này vào và mình nâng cái xoang lên. And graft the bone on the osteotomy side. Sau đó mình sẽ ghép xương. And place magical by motor. Và sau đó mình sẽ đặt Magicon vào máy. In BB technique, we drilled just 1 mm below the sinus floor. Cái BAV mình sẽ khoan cho tới cái vị trí cắt cái nền xoang 1 1 mm below. And then apply the magic expander. Sau đó mình dùng cái Magic Expander Elevate the sinus floor less than 5 mm. và Elevate the sinus floor at less than 5 mm by magic expander. với cái mũi Magic Expander mình có thể nâng cái nền xoang lên dưới 5 mm. So important thing is that before placing magic cord, we have to re-drill it over 1 mm into the sinus. Và sau đó sẽ có một cái bước là mình dùng cái mũi khoan sau cùng, cái mũi khoan lố qua khỏi cái nền xoang 1 mm. We have to re-drill 1 mm into the sinus floor when we apply the BB technique. Mình phải khoan sửa soạn qua cái nền xoang đó với cái kỹ thuật BAV này. Yeah, okay, it's a general concept of the CMC and the BB technique. Thì, tóm tắt tương đối là như vậy. So, why don't you take a rest or continue the Yeah. Continue what? continue hands-on or take a break? Giờ mình nghỉ một chút xíu rồi mình hands on. Ah, okay. Sorry that we